Cầm 100 triệu để đi build PC thì anh em sẽ build được bộ PC như thế nào? Thì đây chính là bộ PC 100 triệu chúng ta sẽ build ngày hôm nay. Chào mừng anh em đã quay trở lại với BB Store. Thì hôm nay chúng ta sẽ tới với một bộ PC Aorus màu đen kết hợp với linh kiện của hãng Lanley. Đây là tất cả những cái gì chúng ta có ngày hôm nay. Bây giờ mình cùng nhau lắp ráp nha.
Cảm ơn anh em đã coi video tới tận bây giờ. Thì đây là bộ máy đầu tiên mình lắp ráp cái tản nhiệt Lively với cái hệ thống máy tính này. Thì đây là cái tản nhiệt mới hoàn toàn mà. Thì anh em nghĩ sao về cái tổng thể của bộ máy này? Đối với mình á, thì mình vẫn có chút xíu nó thiếu sót và cảm thấy hơi tiếc nuối chút xíu, đó là ở cái phần chỗ dây con Vega. Nhưng mà thời gian nó không có đủ để cho mình có thể là hoàn thiện hơn cái phần đó. Nhưng mà nhìn chung tổng thể bộ máy cũng rất là đẹp nha. Rồi, anh em có ý kiến gì thì mình hãy để lại ở comment nha. Và nếu anh em thấy thích video này thì hãy chia sẻ cho mọi người. Mình xin cảm ơn, phải là rất là cảm ơn những anh em làm điều đó. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em vào video sau nha. Bye bye.